Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 15 tháng 2 năm 1998, chúng ta đang ở tại sân phượng trong khóa an cư mùa đông. Chỉ còn 2 tuần lễ nữa là chúng ta mãn khóa. Hôm nay chúng ta học tiếp về kinh 4 lĩnh vực quan niệm ở trang 54, 54. Trước khi đi sang phần quan niệm cảm thọ, trong cảm thọ chúng ta hãy đi sâu hơn một chút nữa về cái phần quan niệm thân thể, trong thân thể. Đứng về cái phần thứ 3, tức là động tác của cơ thể. Chúng ta phải cố gắng áp dụng trong đời sống hàng ngày của chúng ta, tại vì cơ thể của chúng ta luôn luôn có những cái cử động. Hôm trước sư cô Giới Nghiêm có làm thử, tức là sư cô để rơi một cái bút xuống dưới sàn, và khi mà cái bút nó rơi xuống dưới sàn thì sư cô biết rằng cái bút rơi xuống dưới sàn. Rồi sư cô có ý muốn cúi xuống để nhặt cái bút lên. Thì khi mà cái thân mình cúi xuống như vậy thì mình biết rằng cái thân mình đang cúi xuống. Và khi mình đưa tay lượm cái bút thì mình biết rằng mình đang đưa tay lượm cái bút. Và khi mình đứng dậy thì mình biết rằng mình đang đứng dậy. Đó là một cái mẫu. Thì trong cái sự thực tập đời sống hàng ngày, chúng ta phải áp dụng cái đó vào tất cả mọi cử động của cơ thể. Mình làm cái gì thì mình có ý thức sáng tỏ về cái đó, về cái việc làm đó. Cho nên trong sa di luật nghi yếu lực bất cứ thẩm thời, chúng ta thấy có những cái bài chi kể để thực tập chánh niệm, là để mà thực thi cái giáo lý này của Đức Thế Tôn. Ví dụ khi mình đưa tay, mình chạm vào cái công tắc đèn để mở đèn, thì mình phải biết rằng mình đang đưa tay để chạm vào công tắc đèn. Và thay vì mình làm máy móc thì mình đi theo bài kệ thất niệm là bóng đêm, chánh niệm là ánh sáng, đưa tỉnh thức trở về cho thế gian tỏa rạng bóng cái. Thì khi đó ánh sáng nó tóe ra, nó bừng lên, thì mình thấy rõ ràng rằng cái ánh sáng đó là ánh sáng của đèn, nhưng đồng thời cũng là ánh sáng của chánh niệm. Mà thầy tu là phải làm, chứ không phải là hệ muốn bật đèn là bật một cái như vậy. Tại vì bật như vậy thì ngoài đời họ bật rồi, còn mình ở trong đạo thì là mình phải bật đèn tất. Cho nên những cái bài chi kể để thực tập chánh niệm là để giúp cho chúng ta an trú trong chánh niệm trong mỗi động tác của đời sống hàng ngày. Khi chúng ta cởi áo ra, rồi chúng ta mặc áo vào, khi chúng ta đi vào phòng tắm, tất cả những cái cử động đó đều phải được biết sau bởi chánh niệm. Nếu mà chúng ta muốn làm được như vậy, tức là làm thế nào để cho ánh sáng chánh niệm nó soi sáng tất cả những cái cử động trong đời sống hàng ngày, thì chúng ta phải tập cho có thói quen. Mà cái thói quen này là chúng ta tập được trong những khóa tu. Tại vì trong cái khóa tu thì có đông người cùng thực tập như nhau, vì vậy cho nên chúng ta cùng thực tập
Thực tập một hồi tự nhiên thành một thói quen, là chúng ta làm cái gì cũng làm trong chánh niệm hết. Đi đứng nằm ngồi ăn uống làm việc. Phương pháp này chúng ta thấy ở trong kinh Hoa Nghiêm. Trong kinh Hoa Nghiêm có một cái phẩm gọi là phẩm tịnh hành. Phẩm tịnh hành trong đó có nhiều bài ký kệ để sử dụng khi mà chúng ta mặc áo, khi mà chúng ta đi tù, khi mà chúng ta vượt qua một dòng nước, khi mà chúng ta rửa chân, khi mà chúng ta xuất niệm. Và cái truyền thống chánh niệm này nó đã có từ lâu đời, phát xuất từ kinh quán niệm hơi thở. Như khi chúng ta thắp lên một ngọn đèn thì chúng ta cầm cái hộp quẹt, chúng ta biết rằng chúng ta đang cầm cái hộp quẹt. Khi mà chúng ta quẹt cái diêm cho cháy, cho có bật lửa, thì chúng ta biết rằng ta đang quẹt cái diêm và lửa nó cháy lên. Và khi ta châm vào ngọn nến, chúng ta biết rằng ta châm vào ngọn nến. Thắp lên một ngọn đèn cúng dường vô lượng được một tâm niệm an lành làm sáng ngời mặt đất. Thì chúng ta thở vào khi mà đọc câu đầu, chúng ta thở ra khi đọc câu thứ hai. Và như vậy thì chúng ta nhiếp cái thân của chúng ta và tâm của chúng ta trong vòng chánh niệm. Và cái đó nó làm ra cái chất liệu đẹp đẽ của những thể tu. Và chính cái chất liệu đẹp đẽ đó, chất liệu chánh niệm đó, nó đưa tới định và tới tuệ. Do đó cho nên mỗi cử động của cái thân thể phải được soi sáng bởi chánh niệm. Trong truyền thống Nam Tông, có khi họ đẩy cái sự thực tập đi tới chỗ rất chi ly. Và nhiều khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta có cảm tưởng là nó hơi máy móc và cuộc sống nó không có tự nhiên. Ví dụ như là khi mà chúng ta gắp xúc một món thức ăn, chúng ta bỏ vào miệng, thì khi xúc đó, ta nói thầm rằng xúc. Khi ta đưa lên, ta nói rằng đưa lên. Khi ta bỏ vào miệng, thì ta bảo bỏ vào miệng. Rồi nhai, lặp lại từng chữ. Rồi nuốt. Thì có thể là chánh niệm nó có đó. Và chánh niệm nó được hướng dẫn bởi cái ý niệm. Do những cái chữ nó hướng dẫn. Xúc, đưa lên, bỏ vào, nhai, nuốt. Chúng ta làm như vậy. Thì có thể là trong khi làm như vậy, cái quyết tâm để thực tập chánh niệm nó có. Nhưng mà chúng ta có thể rơi vào cái tình trạng máy móc. Và chúng ta không có thấy có sự sống, cũng như là không thấy có cái sự an lạc và tự nhiên ở trong đó. Nếu mà quý vị đã từng có tham dự những cái khóa tu như vậy, thì quý vị thấy khi mà đi thiền hành đó, thì thay vì có ý niệm rằng, có ý thức rằng đây là bước bên trái, đây là bước phải, đây là thở vào, đây là thở ra, thì người ta có thể
người ta có thể thực tập một cách chi li hơn nhiều. Và họ thực tập như thế này: giở chân lên, đưa chân tới, đặt chân xuống, giở chân lên, đưa chân tới, đặt chân xuống. Lifting, moving, placing. Lifting, moving, placing. Lifting, moving, placing. Đó là cái phương pháp tu chánh niệm trong nhiều khóa thuộc truyền thống Nam Tông. Thì chúng ta thấy rất rõ ràng là họ muốn thực thi cái lời của Đức Thế Tôn. Và có nhiều người họ đi xa hơn nữa, muốn nhắc lên, sắp sửa nhắc lên, đã nhắc lên, muốn đi tới, đang đi tới rồi, sắp đặt xuống, đã đặt xuống, và chia sẻ ra thành từng cái sát na, từng cái giai đoạn rất ngắn như vậy. Chúng ta thấy có cái quyết tâm muốn bám sát lấy cái cử chỉ của thân thể, muốn làm cho thật hay và làm cho thật hay nhất. Nhưng mà chúng ta có thể rơi vào ở trong cái lỗi là nó trở thành máy móc và nó trở thành và không có sự sống. Trong khi đó thì pháp môn của làng Mai á, rất rõ ràng là thực tập chánh niệm như thế nào để trong khi thực tập nó có sự sống, nó có sự có mặt của mình, nó có sự sống và nó có luôn cái niềm vui. Là tại vì sao? Tại vì sự sống nó có những cái màu nhiệm, những cái màu nhiệm đó ở trong ta và xung quanh ta. Và khi mà có chánh niệm thì mình tiếp xúc được với cái sự sống đó, với những cái màu nhiệm đó. Và vì vậy cho nên chánh niệm nó đem ngay lại cái niềm vui, cái niềm an lạc và cái sự sống. Thì đó là cái nguyên tắc của làng Mai. Nếu mà anh nói là dỡ lên, đưa tới, đặt xuống, dỡ lên, đưa tới, đặt xuống, mà anh đi một giờ đồng hồ như vậy mà không có niềm vui gì hết, mà không có tiếp xúc được sự sống, thì cái sự thực tập đó nó có cách hình thức hơn. Chúng ta có thể nói rằng cái quan trọng là tập luyện để có thể có được định, để có thể có được niệm và định, mà có niệm và định thì là có tuệ. Chúng ta có thể nói như vậy. Nhưng mà niệm, đây là niệm nó đưa tới cái sự sống. Chúng ta ai nấy đều muốn làm cho thật hay, làm cho thật toàn hảo cái phương pháp thực tập của chúng ta. Nhưng mà chúng ta biết rằng giáo pháp của Đức Thế Tôn là từ cái miệng của Đức Thế Tôn nói ra. Giáo pháp ta nó đem lại cái hạnh phúc trong cái thực tập. Và bây giờ và sau này, my teaching, my topic is lovely in the beginning, in the middle, and at the end. Và sự an lạc của ngày hôm nay nó mang tới cái sự an lạc của ngày mai. Nếu ngày hôm nay không an lạc thì ngày mai làm sao có an lạc được? Cái an lạc ngày hôm nay đã làm thành ra sự an lạc của ngày mai. Vì vậy cho nên trong sự thực tập quyết nhiên phải có sự sống và phải có hạnh phúc. Nếu trong sự thực tập mà ta thấy không có sự sống mà không có an lạc thì chúng ta biết rằng theo cái tiêu chuẩn của Đức Thế Tôn đề ra, cái đó chưa phải là chính pháp, chưa phải là living Dharma. Và chúng ta biết rằng trong bất cứ tôn giáo nào, người ta cũng dễ dàng sa vào ở trong cái chủ nghĩa hình thức. Vì vậy cho nên chúng ta hãy tránh để đừng sa vào cái chủ nghĩa hình thức. Trong khi ăn cơm chẳng hạn, thì ta phải có an lạc và hạnh phúc trong khi ăn.
Mà an lạc hạnh phúc trong khi ăn là do ở chỗ chúng ta thực sự có mặt trong buổi ăn với đại chúng. Chúng ta tiếp xúc với thức ăn, sản phẩm của đất trời, và chúng ta tiếp xúc với tăng thân đang ngồi trong chúng ta. Nếu mà chúng ta suy nghĩ về quá khứ, lo lắng về tương lai, ngồi đó mà không có mặt ở đó, thì sự thực tập nó không thành công. Nếu ta không có ý thức được rằng ta đang ngồi đây, ta đang có mặt đây, ta đang ăn những thức ăn này, và ta đang được bao bọc bởi tăng thân, thì cái sự sống không có, cái niềm vui không có. Còn nếu ta thực tập mà người ta bị kẹt vào cái chỗ rằng là đây là xúc, đây là đưa lên, đây là bỏ vào miệng, đây là nhai, đây là nuốt, thì có thể là đứng về phương diện hình thức, nó là cái sự thực tập chánh niệm đó. Nhưng mà trong nội dung, đây còn là vấn đề, tại vì thực tập chánh niệm theo cái định nghĩa của chúng ta, chánh niệm tức là có mặt một cách hoàn toàn. Có mặt một cách hoàn toàn. Có mặt một cách hoàn toàn và tiếp xúc với sự sống. To be mindful is to be totally present. To be mindful is to be totally present. To be touching life in every second. And to experience the wonders of life in every second. Đó là cái định nghĩa của chúng ta. Chánh niệm tức là làm cho mình thực sự có mặt trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày. Thân và tâm nhất như. Chánh niệm là tiếp xúc được với sự sống và những cái màu nhiệm của sự sống đang có mặt ở trong việc hiện tại. Vì vậy cho nên khi mà chúng ta thực tập máy móc á, thì có thể chúng ta không có tiếp xúc được với những cái màu nhiệm đó. Khi mà mình đi mà mình nói cái này là dỡ lên, đang dỡ lên rồi, đưa tới, sắp sửa đặt xuống, đặt xuống rồi, thì cái đó có thể là thành công đứng về phương diện theo bám sát lấy cái cử chỉ, nhưng cái cử chỉ đó không còn làm cử chỉ tự nhiên nữa. Cử chỉ đó không còn là cử chỉ tự nhiên nữa, mất cái sự tự nhiên, mà nó có thể làm cho mình không có mặt thật sự, và mình kẹt vào trong cái hình thức. Và mình không có tiếp xúc được với sự sống. Còn pháp môn Làng Mai chúng ta biết rất rõ là trong mỗi giây phút của đời sống hàng ngày, sự sống phải có mặt. Mình có mặt đích thực thì sự sống sẽ có mặt đích thực. Và khi hai cái nó có mặt đích thực, mình và sự sống, thì tự nhiên mình tiếp xúc được với những cái màu nhiệm của sự sống. Mình sống mình biết là mình đang sống, ăn là biết là mình đang ăn, đi biết là mình đang đi, thì tức là có sự tỉnh thức. Cái đó gọi là awakening. Còn người đi mà không biết mình là đang đi, thì người đó là người mộng du, sleepwalker. Người ăn mà không biết là mình đang ăn thì gọi là mộng thực. Ngồi mà không biết là mình ngồi thì là mộng tọa. Cho nên chúng ta phải khéo léo, phải thông minh và phải thực tế trong khi thực tập. Chúng ta tổ chức một khóa tu 3 ngày hay 5 ngày hay là 7 ngày. Ở trong khóa tu đó tất cả mọi người đều tập luyện như thế nào để mà cái chánh niệm về mỗi cái động tác của cơ thể nó trở thành ra một thói quen. Ai cũng làm như vậy. Bước một bước chân là mình biết mình bước một bước chân. Đang nhai một miếng cơm và tàu hũ, mình biết là mình đang nhai một miếng cơm và tàu hũ. Và cái tâm của mình nó đặt ở chỗ đó. Cái đó mình không giáo họ gọi là tâm tại tức là cái tâm có mặt. Còn khi mà mình làm mà không có ý tứ,
cái tâm hồn để chỗ khác, gọi là tâm bất tà. Your mind is not there. Vì vậy cho nên chúng ta không có nên theo cái phương pháp gọi là chẻ một sợi tóc ra làm tư, rồi lấy 1/4 đó chẻ ra làm tư nữa. Làm như vậy tuy là có thiền chí muốn làm cho nó thật hay là buộc dạy, nhưng mà có thể không làm được theo là buộc dạy. Chẻ sợi tóc ra làm tư, cái khuynh hướng gọi là phân tích suy lý nó đã có từ ngàn xưa. Và trong tâm lý học, ở trong A Tỳ Đàm, văn học A Tỳ Đàm cũng có cái khuynh hướng đó, phân tích một sợi tóc làm 4 rồi làm 8. Rồi đến cái thực tập cũng làm như vậy, thì chúng ta sợ rằng cái phương pháp đó nó đánh mất, nó làm cho chúng ta đánh mất cái tinh ba và cái sự sống ở trong đó. Đến phần thứ tư là ý thức về những cái bộ phận, những cái thành phần của cơ thể, là chúng ta thắp lên cái ngọn đuốc chánh niệm để chúng ta chiếu rọi những cái thành phần của cơ thể trong ta. Tại vì mỗi thành phần cơ thể trong ta nó cũng có cái sự màu nhiệm của nó. Chúng ta biết rằng mỗi khi chúng ta đau nhức một ngón chân thì toàn thân nó cũng đau nhức. Rồi vì vậy cho nên chúng ta trở về để mà chăm sóc từng cái bộ phận của thân thể, để tỏ cái lòng ưu ái đối với mọi cái bộ phận cơ thể. Trước hết chúng ta trở về và ôm ấp lấy những cái bộ phận của cơ thể, rồi thể nhận ra được rằng cái bộ phận đó nó quý giá lắm. Cái ngón chân của ta, chúng ta coi thường nó lắm, chúng ta ít cho nó là quan trọng. Nhưng mà giả sử ở trong đó nó có những cái tế bào bắt đầu bị ung thư thì ta nghĩ như thế nào? Nhưng mà ngón chân của chúng ta mấy chục năm nay đã rất dễ thương với chúng ta, nó giữ gìn, nó tự săn sóc nó, cho đến ngày hôm nay thì nó vẫn chưa bị những cái tế bào như vậy. Thì ta phải chắp tay lại, ta cảm ơn ngón chân của tôi ơi, ngón chân của tôi giỏi lắm, từ xưa tới nay chưa bao giờ bị như vậy hết. Tôi rất là biết ơn ngón chân của tôi. Thì tự nhiên mình có cái sự trân quý với ngón chân đó. Sự an lạc của ngón chân tức là sự an lạc của toàn thân. Vì vậy cho nên phải trở về để ôm ấp lấy ngón chân của mình, để thấy rằng ngón chân của mình rất giỏi, rất hay, và mình cần phải chăm sóc. Nhưng mà lâu nay mình rất là tệ, mình đối xử rất tệ với ngón chân của mình. Thở vào, tôi có ý thức về hai mắt tôi. Thở ra, tôi mỉm cười với hai mắt. Đó là trở về để làm quen với hai mắt. Mà hai mắt mình là 2 hạt minh châu, quý hơn 2 hạt minh châu. Tại vì 2 con mắt của mình nó giúp cho mình tiếp xúc được với trời xanh mây trắng. Nhờ có 2 mắt mà tất cả những hình sắc, những hình và những sắc của thế gian mình có thể tiếp nhận được. Từ cái hình dáng của một bông hoa thủy tiên cho đến cái màu sắc hương cốt vàng của bông hoa thủy tiên, ta đều tiếp nhận được cả, là nhờ 2 con mắt của ta. Và nếu chúng ta trở về với 2 con mắt để ôm lấy 2 con mắt ta bằng năng lượng chánh niệm và mỉm cười với 2 mắt ta, thì ta mới thấy rằng 2 mắt ta quả thật là quý như 2 hạt minh châu, và có thể quý hơn 2 hạt minh châu nhiều.
Chỉ những người nào mà bị mù rồi á thì mới biết là hai con mắt quý. Còn chúng ta, những người sáng, đâu có thèm để ý tới hai con mắt, cho hai con mắt là chuyện thường thôi. Và nhờ có hai mắt cho nên ta đang ở trong cái thiên đường của hình, của cái màu sắc và hình ảnh. Paradise of Forms and Colors. Mùa xuân sắp đến rồi, chúng ta biết rằng hai con mắt của chúng ta sẽ giúp chúng ta tiếp xúc với bao nhiêu những cái màu nhiệm của mùa xuân. Vậy cho nên thở vào tôi biết rằng hai con mắt tôi có đỏ, thở ra tôi mỉm cười với hai con mắt tôi, thì tự nhiên mình có hạnh phúc. Mình là người may mắn. Những cái người đã mù rồi thì họ chỉ có một ước mong duy nhất là làm sao để thấy được lại. Và nếu như họ nghĩ rằng khi mà họ bắt đầu thấy lại được thì cũng như là họ từ dưới địa ngục mà đi lên được trên thiên đường của hình và của sắc. Thì chúng ta người nào cũng đang ở trên đường của hình và của sắc hết, nhưng mà chúng ta mấy ai đã thưởng thức được cái thiên đường đó, mấy ai đã có khả năng để mà biết giá trị của cái thiên đường đó. Chỉ nhờ chúng ta có hai mắt mà thôi. Thở vào tôi biết là trái tim tôi còn đỏ, và thở ra tôi mỉm cười với trái tim tôi. Mình trở về, và có thể là lần đầu tiên mình trở về, mình ôm lấy trái tim mình trong cái sự ưu ái của mình. Tại lâu nay mình lo chuyện gì đâu, mình lo thi đậu để có cái bằng cấp, mình lo chạy trọt để có một cái danh, một cái lợi gì đó, một cái job nào đó. Và trong khi trái tim của mình thì mình có mặt, mình cho là không quan trọng. Và mình ăn những thức ăn, mình uống những thức uống, nó làm hại trái tim mình. Mình hút thuốc, mình uống rượu. Trong khi mình làm như vậy, mình thức khuya, mình uống rượu, mình hút thuốc, thì mình làm cho trái tim mình đau khổ. Mình ăn những chất béo thật nhiều. Rồi thì đến cái lúc mà trái tim nó bị nghẹt, những cái thì mình bắt đầu khổ đau. Trái tim là một cái điều kiện hạnh phúc căn bản của mình mà mình không biết. Và lâu nay mình đã tệ bạc với trái tim của chính mình. Mình đã đối xử với trái tim mình không có từ bi, không có ưu ái, không có thương tưởng. Rồi cho nên bây giờ mình phải trở về, trở vào. Tôi có ý thức về trái tim tôi. Cái tim của tôi ơi, em đang có đó không? Tôi đang trở về với em đây. Đó là cái câu nói của mình khi mình thở vào. Và khi mình thở ra, mình nói, mình mỉm cười với trái tim của mình. Và đây có thể là lần đầu tiên mình làm cái công việc đó. Mình trở về hòa giải với trái tim của mình, làm hòa bình với trái tim mình. Và nếu mà mình thở như vậy được 3 phút á, và ôm lấy trái tim mình á, thì trái tim mình nó đỡ khổ nhiều lắm. Tại lâu nay nó khổ rất nhiều. Nó khổ vì ai? Nó khổ vì mình. Mình đã ăn, mình đã uống, mình đã hút, mình đã làm tội, làm tình trái tim của mình. Và bây giờ mình trở về và chỉ cần ôm lấy nó vài phút và mỉm cười với nó, tự nhiên mình hiểu. Và bắt đầu hiểu thì là bắt đầu thương. Và mình hứa rằng từ nay trở đi, trái tim của tôi ơi, tôi sẽ không có ăn như vậy nữa. Tôi sẽ không có uống như vậy nữa. Tôi sẽ không có thức khuya như vậy nữa. Tôi sẽ không có để cho tôi tràn ngập bởi những cái xúc cảm lớn mạnh như là sự sợ hãi, sự lo lắng nữa. Tôi nghiệp cái trái tim của tôi quá. Trái tim của tôi phải làm việc suốt ngày suốt đêm. Tôi thì tôi còn có thể đi ngủ lúc 11 giờ, 12 giờ. Nhưng mà trái tim của tôi làm việc non-stop để nuôi dưỡng những cái tế bào trong cơ thể tôi. Ấy vậy mà tôi không có biết, tôi dại dột,
tôi đã từng làm tình làm tội cái trái tim của tôi không bao nhiêu lần. Thì khi mà trở về ôm ấp trái tim như vậy thì tự nhiên mình giác ngộ, mình tỉnh thức, và tự nhiên mình hiểu biết, và hiểu biết như vậy mình có sự chuyển hóa, và từ đây trở về sau mình sẽ làm bạn với trái tim của mình phải chăm sóc với trái tim của mình. Mình biết rằng mỗi khi mình châm một điếu thuốc và mình hút là mình có một hành động thù nghịch đối với trái tim của mình. Khi mình hút vào một hơi thuốc đó là một hành động thù nghịch với trái tim của mình. Trái tim mình nó đau khổ vì cái chuyện này. Và vì vậy cho nên đừng hút thuốc nữa, tức là tỏ ra cái lòng thương tưởng của mình đối với trái tim. Chúng ta biết rằng những cái người mà có mang em bé mà hút thuốc thì nó làm cho tổn hại tới cái thai nhi ở trong mình. Khoa học đã chứng minh như vậy. Mình nói mình thương con, mình thương nó quá chừng, mình có cảm tưởng con mình là đang ở trong mình chờ đợi cái ngày nó ra đời để mình ẵm lấy. Và trong khi đó thì mình hút thuốc. Và em bé mới có 1 tháng, 2 tháng ở trong bụng đã bắt đầu khổ rồi. Khổ vì ai? Khổ vì người thương, tức là khổ vì mẹ tương lai của nó. Và vì vậy cho nên có chánh niệm thì mới có thương yêu được, có chánh niệm thì mới có săn sóc được. Cho nên chánh niệm là một cái gì rất linh động, rất sống động. Chánh niệm không phải là một cái gì máy móc. Thở vào tôi biết là tôi có ý thức về phổi của tôi. Thở ra tôi mỉm cười với 2 lá phổi. Chúng ta trở về ôm lấy 2 cái lá phổi của chúng ta. Hai lá phổi của chúng ta nó cũng lọc máu. Nó lọc máu để cho máu nó sạch, nó đưa trở về tim, để tim gửi đi nuôi các tế bào trong cơ thể. Và ta phải sống như thế nào để 2 lá phổi của ta có thể làm việc được dễ dàng. Và khi mà ta đi thiền hành, khi mà ta ngồi thiền tọa, ta thở cho thoải mái, ta thở cho không khí cho trong lành, thì tức là biết nuôi dưỡng cái 2 lá phổi của ta. Ta không có hút thuốc. Còn cái gan của chúng ta, thở vào tôi có ý thức về lá gan của tôi, thở ra tôi mỉm cười với lá gan của tôi. Chúng ta có những người có cái gan yếu, nó không có lọc được những cái chất độc. Tại vì trong quá khứ chúng ta đã ăn, đã uống như thế nào để cho cái gan của ta nó yếu tới như thế đó. Và có khi chúng ta uống thuốc độc nhiều quá, làm cho cái gan của chúng ta bị tổn thương. Có thể có những cái thứ thuốc nó hiền hơn, nó công hiệu chậm hơn mà ta không có sử dụng. Ta sử dụng những cái thuốc rất mạnh. Rồi chúng ta ăn sô-cô-la, rồi chúng ta ăn chất béo, rồi chúng ta ăn những cái chất nó làm cho cái gan của chúng ta càng ngày càng mềm. Rồi nhất là ta uống rượu. Ta uống rượu cho nên cái gan của ta nó phình lớn ra, nó chai đi. Và khi mà cái lá gan của ta như vậy thì nó lọc máu không có được. Và cái phẩm chất của cái máu gửi về trái tim nó rất thấp. Tại vì gan không làm được công việc của nó. Và lá gan của ta nó đau khổ. Có thể lá gan của ta đã từng gửi cho chúng ta những lời kêu cứu SOS, SOS ngày đêm. Nhưng mà ta sống nhẫn nhơ, chúng ta không có cần tiếp nhận cái thông điệp đó của lá gan. Và ta cứ tiếp tục ăn như thế đó, uống như thế đó. Và bây giờ khi ta trở về, ta ôm lấy cái gan của ta, ôm lấy cái lá gan của ta, mà ta nói tội nghiệp lá gan của tôi quá. Thở vào tôi biết là lá gan của tôi có đó,
Thật ra tôi mỉm cười với lá gan của tôi, từ này trở đi tôi sẽ cẩn thận hơn nhiều lắm. Thì lúc đó là có sự giác ngộ, có sự cam kết, có sự thương yêu, và mình cương quyết làm như thế nào để cho lá gan của mình nó từ đây trở về sau nó bớt đau khổ. Thì thực tập chánh niệm như vậy, sự sống nó có mặt. Trước hết là mình có mặt, rồi sự sống có mặt, rồi có sự trị liệu, rồi có hạnh phúc. Vì vậy cho nên sự thực tập nó có liên hệ tới cái hạnh phúc và cái sự trị liệu của chúng ta. Thực tập chánh niệm trước tiên là cái sự nhận diện những cái gì đang xảy ra, như là khi ta đang leo cầu thang thì ta biết là ta đang leo cầu thang. Khi mà ta đang ăn cơm thì ta biết rằng ta đang ăn cơm. Khi ta đang đi thiền hành thì ta biết rằng ta đang đi thiền hành. Cái đó gọi là nhận diện đơn thuần. Tiếng Anh gọi là mere attention. Đi một bước mình biết là mình đang đi một bước. Đơn thuần có nghĩa là chỉ nhận diện cái gì nó xảy ra thôi, mà không có cái sự phán đoán, không có cái sự phán xét, không có cái sự, không có hai cái thái cực là vướng mắc hay là ghét bỏ. Không có phán xét. No judging. Không vướng mắc. Không ghét bỏ. Nói như thế thì mình nhận diện như thế thôi. Đây là một cái hoa thủy tiên. Hoa thủy tiên này nó còn tươi thì mình nói là hoa thủy tiên này còn tươi. Cái nhận diện đơn thuần đó nó xảy ra trước, rồi có thể có những cái yếu tố khác nó xảy ra, những cái nhận thức khác nó xảy ra, và khi mà có cái nhận thức khác xảy ra thì mình cũng nhận diện luôn. Ví dụ như là sau khi thấy bông thủy tiên thì mình nói rằng là, thì mình có cái tư tưởng là hôm nay mới giữa tháng 2 thôi mà đã có bông thủy tiên hả? Bông thủy tiên này nó ra sớm quá. Thì cái tư tưởng bông thủy tiên này nó ra sớm quá là một cái đối tượng của chánh niệm, nó thuộc về tâm, thì ta cũng nhận diện luôn cái tư tưởng đó. Nếu mà có cái sự ưa thích và tham đắm nó xảy ra thì ta nhận diện luôn cái sự ưa thích và tham đắm đó là một sự ưa thích và tham đắm. Nếu mà có một cái sự ghét bỏ bông này thú hình, ta nhất định là không có đem cái bông này về trồng ở trong nhà ta,
thì những cái đó là sự giác bỏ, thì ta cũng nhận đây đó là sự giác bỏ. Cái đó gọi là nhận diện đơn thuần. Mà cái thứ nhất là thuộc về phương diện thân trong thân, cái thứ hai là nó thuộc về tâm trong tâm. Chánh niệm là như vậy. Khi mà có một cái giận nó xảy lên thì mình biết nó là cái giận, chứ mình không cần nói mình đã tu rồi mà giận như vậy là dễ quá, không, mình không cần phải nói như vậy. Cái đó gọi là phán xét. Thấy giận, tôi đang giận thì tôi biết là tôi đang giận. Tôi đang buồn là vì tôi biết là tôi đang buồn. Tôi đang giận và tôi biết rằng tôi biết rằng tôi cần phải thực tập để mà xử lý, để mà chăm sóc cái giận của tôi. Tôi đang giận và tôi biết rằng tôi đang không có thực tập để mà xử lý cái giận của tôi. Thì tất cả những cái đó đều là chánh niệm cả. Và vì vậy cho nên trong cái chánh niệm nó không có cái mặc cảm, nó không có cái mặc cảm, nó không có sự phán xét, nó không có sự phản ứng. Chánh niệm bắt đầu bằng cái sự nhận diện đơn thuần cái gì đang xảy ra, đứng về phương diện thân cũng như đứng về phương diện tâm. Thì khi ban đầu mình nhận diện là mình đang bước đi. Mà trong khi bước như vậy thì có thể có một cái thấy là trong mùa xuân bước trên từng bước chậm rãi trên trên cái hành tinh đẹp đẽ này là một sự mầu nhiệm. Cái đó nó có thể xảy ra. Thì cái đó mình cũng nhận diện luôn. Mình vừa mới có một tư tưởng là trong mùa xuân mà mình bước những bước thong thả như thế này ở trên cái trái đất này là một điều rất là mầu nhiệm. Mình nhận diện nó luôn. Và khi mà mình có một niềm vui, có niềm hân hoan là khi thấy mình đang còn sống, đang bước những bước thảnh thơi an lạc trên trái đất này, thì mình cũng nhận diện được cái niềm vui đó. Nhưng mà chúng ta đã đi qua cái lĩnh vực gọi là quán tâm ở trong tâm rồi. Chúng ta dở sang trang 54. Chúng ta đã học kinh An Bang Thủ Ý rồi, chánh niệm hơi thở rồi. Và bây giờ đây là lúc chúng ta có thể áp dụng được kinh An Bang Thủ Ý để mà bổ túc cho kinh niệm xứ. Khi chúng ta so sánh An Bang Thủ Ý với niệm xứ, An Bang Thủ Ý buộc đã dạy nhiều lần, có thể hàng trăm lần, hàng ngàn lần cho các thầy. Nhưng mà kinh An Bang Thủ Ý mà chúng ta đã học đó, nó thuộc về một cái văn bản có tính cách đầy đủ. Và có lẽ vì vậy cho nên các thầy ngày xưa đã sử dụng cái văn bản đó. Chúng ta nhớ rằng về 4 hơi thở đầu của kinh An Bang Thủ Ý, chúng ta có hơi thở vào ra, thở vào biết thở vào, thở ra biết thở ra. Chúng ta có hơi thở dài ngắn, thở vào dài thì biết dài, thở vào ngắn thì biết ngắn, thở ra dài biết là thở ra dài, thở vào dài thì biết thở ra vào dài. Hơi thở thứ ba là ý thức thân hành giác, là thở vào tôi có ý thức về toàn thân của tôi, thở ra tôi biết tôi có ý thức về toàn thân của tôi. Hơi thở thứ tư là thở vào tôi làm an tịnh cái toàn thân của tôi,
thở ra tôi làm cái an tịnh cái thân của tôi. Thì chúng ta thấy trong kinh niệm xứ không có cái mục đó, không có cái mục thứ tư. Có rất nhiều về ý thức và thân hành, nhưng mà chưa có cái an tịnh thân hành. Vì vậy cho nên chúng ta hãy đem cái kinh An Bang Thủ Ý để bổ túc cái kinh này. Tại vì cái thân hành của mình, tức là cái cơ thể của mình, nó có thể không ở trong một cái trạng thái an tịnh. Mà nếu cái thân hành của mình không ở trong cái trạng thái an tịnh thì nó không có được nuôi dưỡng, và nó không có làm cái lưng tựa tốt đẹp cho cái sự thực tập về tâm hành. Vì vậy cho nên ở đây chúng ta có thể bổ túc kinh 4 lĩnh vực quán niệm bằng kinh An Bang Thủ Ý. Chúng ta có thể làm cái công việc này dùng cho Bụt. Chúng ta nói như thế này: này các vị khất sĩ, vì khất sĩ an trú trong phép quán niệm thân thể, nơi thân thể như thế nào? Thì khất sĩ ngồi xuống trong tư thế hoa sen, hoặc là nằm xuống trong cái tư thế buông thư, và sử dụng hơi thở để an tịnh cái thân hành của mình. Thở vào, tôi đang làm cho cái thân hành của tôi trở nên an tịnh. Thở ra, tôi làm cho cái thân hành của tôi trở nên an tịnh. Thở vào, tôi có ý thức về trái tim của tôi. Thở ra, tôi mỉm cười với trái tim của tôi và làm cho cái vận hành của trái tim của tôi được an tịnh. Rồi những cái đó thực sự mình đang làm, mình đang thực tập trong những cái cách thực tập, ví dụ như là thiền buông thư. Trong cái tụng bản 2 của kinh này, ở trong bản kinh chữ Hán, chúng ta thấy những cái đoạn mà không có ở trong này. Sách Quan Luận Chuyển Hóa có bản dịch của cái tụng bản thứ 2. Quý vị nghe lại nữa các vị khất sĩ: vì khất sĩ quán thân như thân, nhờ xa lìa nếp sống ngũ dục mà niềm hỷ lạc được phát sinh và thấm nhuần đầy dẫy trong châu thân. Trong thân thể này, niềm hỷ lạc do sự xa lìa mà phát sinh ấy không chỗ nào là không phổ biến. Như một người tắm hầu, sau khi bỏ bột tắm vào chậu, nhồi bột tắm ấy vào nước, cho đến khi bột tắm ấy không chỗ nào là không có thấm nhuần chất nước. Vì khất sĩ cảm thấy niềm vui do sự xa lìa mà phát sinh đầy dẫy trong châu thân mình, không chỗ nào là không thấm nhuần. Như thế, vì khất sĩ quán thân như thân, bên trong cũng như bên ngoài, biết lập chánh niệm nơi thân, có biết, có thấy, có sáng, có đạt, đó gọi là quán thân như thân. Đó là một đoạn, còn nhiều đoạn nữa. Và ta hãy bổ túc cho cái tụng bản 1 bằng những cái đoạn mà chúng ta thấy trong cái tụng bản 2. Cái đoạn này trong kinh niệm xứ nó có mục đích đưa vào trong châu thân ta cái niềm hỷ lạc để nuôi dưỡng, và điều này nó phù hợp với là kinh An Bang Thủ Ý. Và ở đây có khí gì của tứ thiền? Có một điều là cái sự thực tập này nó có liên hệ tới thân, mà nó cũng có liên hệ tới thọ nữa. Thành nó liệt nó vào cái chỗ quán thân trong thân cũng được, mà liệt nó vào cái phần quán thọ trong thọ cũng được. Chúng ta biết rằng
cái bản chất của thiền thứ nhất á, tức là nhất thiền là ly sinh hỷ lạc. Thì ly này có nghĩa là xa lìa, tách rời ra khỏi. Hỷ này có nghĩa là joy, hạnh phúc. Cái lạc này có nghĩa là happiness. Cái ly này nó là abandonment. Hy sinh này nó nghĩa là nó sanh khởi ra. Cái hỷ và cái lạc nó sinh ra nhờ cái sự xa lìa. Và đây là cái hạnh phúc đầu của người tu. Cái hạnh phúc đầu của người tu là ly sinh hỷ lạc. Tức là cái hỷ lạc nó sinh ra từ cái chuyện mình buông bỏ được. Mà buông bỏ cái gì? Buông bỏ ở đây là buông bỏ ngũ dục. Tức là những cái sự theo đuổi, những cái đối tượng mà ta thường theo đuổi trong cuộc đời. Tức là tài, sắc, danh, thực thị, money, sex, fame, good food. Tại vì ngoài đời họ cứ tưởng rằng là nắm được 5 cái thứ đó là có hạnh phúc. Nhưng mà họ chạy theo, họ bớ mồ hôi trán, họ đau khổ. Và vì vậy cho nên khi mà mình buông được mấy cái đó và mình đặt mình trong không khí của tu viện, của rừng núi, thì tự nhiên mình nó nhẹ nhàng, nó an lạc cách từ đâu. Thì tất cả chúng ta người nào cũng đã có nếm cái vụ này rồi. Chúng ta có nhiều người tỳ da phong trán, nó đau khổ ra riết là tại vì chạy theo những cái đó, phải không? Và bây giờ tại sao mà ta mà khỏe ru, êm, khỏe ru, nhẹ nhàng quá chừng là tại vì chúng ta lìa được cái đó. Cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc. Đó là bản chất của nhất thiền. The joy and the peace born from detachment from craving. Quý vị đã ở những thành phố lớn biết, ở thành phố lớn nó có tiếng xe hơi, tiếng còi, nó có những cái mùi khói, mùi ga, nó có đủ thứ bực bội. Cho nên cuối tuần người nào cũng muốn thoát về miền quê hết, và cũng bay cho họ có chiếc xe hơi. Thành ra cuối tuần cái giờ phút mà họ leo lên xe hơi để thoát ra khỏi thành phố là cái giờ phút họ náo nức nhiều nhất. Và họ chạy nửa giờ, 1 giờ, và khi thoát ra được thành phố, bắt đầu những cái đồng ruộng xanh rờn nó hiện ra, họ thấy trong lòng phơi phới. Đó là họ đã bỏ được thành phố sau lưng. Cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc. Nhưng mà ly đây là ly thành phố. Còn đây chúng ta ly cái mà nó còn ghê gớm hơn thành phố nữa, là cái ngũ dục. Tài, sắc, danh, thực thị. Cái người mình đã lìa được 5 cái oan gia đó rồi á, thì người đó có tự do, có hạnh phúc rất nhiều. Cái đó gọi là hỷ lạc, do cái sự xa lìa ngũ dục mà sinh ra. Thì khi mà ông thầy tu mà ngồi xuống hay là đi thiền hành á, hay là ngồi ăn cơm, thì nên biết rằng mình đang có cái hỷ đó, mình đang có cái lạc đó do cái sự xa lìa kia mà có. Và mình lấy cái hỷ lạc đó mình nuôi cái thân thể của mình. Sướng quá, bây giờ mình ngồi đấy
cũng như thầy Tăng Hội Thiền Tổ Việt Nam nói rằng cũng như là một người bị oan gia theo đuổi muốn giết, mà người đó trốn lên được ở trên đỉnh núi cao ngồi một mình thì thời biết chắc rằng những cái tên oan gia kia không bao giờ tìm tới được mình hết, mình có tự do, mình có an ổn. Cái đó gọi là hỷ lạc. Thì những cái tên oan gia theo đuổi mình để giết mình đó là ngũ dục, đó là object of our craving. Thì cái tụng bạn thứ hai tức là kinh niệm xứ có đưa cái này vào. Và khi mà mình ngồi thiền, hay là mình đi thiền, hay là khi mình nằm, thì mình phải nghĩ tới cái đó. Mình phải nghĩ tới rằng là mình đã xa lìa oán tật, oan gia, và mình đang được tự do. Cái niềm vui, cái hạnh phúc đó là mình phải làm cho thấm vào trong từng cái thớ thịt, từng cái tế bào của người của mình để nuôi dưỡng mình. Cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc, nuôi dưỡng. Cái thứ hai là định sinh hỷ lạc. Tức là cái hỷ và cái lạc nó sinh ra từ định. Tại cái sự xa liền ngũ dục nó đưa lại cái hỷ lạc đã định rồi, nhưng mà cái định nó sinh ra cho chúng ta rất nhiều hỷ lạc. Là tại vì sao vậy? Tại vì khi mà cái tâm của mình nó không có đi lang bang, nó không phải bị phóng ra ngoài đó, mà cái tâm mình nó nhiếp về một, rồi mình tiếp xúc được với sự sống, mình tiếp xúc được với những cái nhiệm màu của sự sống, thì tự nhiên cái hỷ lạc này nó tràn đầy. Và đó là cái chất liệu để nuôi dưỡng cái thân của mình, gọi là định sinh hỷ lạc. Đó là bản chất của thiền thứ hai. Thì những cái điều này có buộc dạy là chúng ta đang thực thi ở tại lần mai. Tôi đọc lại cái đoạn đầu là ly sinh hỷ lạc, mà cái ví dụ mà chúng đưa ra là bột tắm. Tắm ở đây tức là tắm ở trong bồn tắm, và ngày xưa họ dùng một cái cục bột tắm, họ sửa soạn nước tắm cho chủ nhà. Họ rót nước, họ chế nước vào cho nó ấm, rồi họ lấy một cái cục bột tắm, họ bỏ vào trong đó, họ nặn ra để cho cái cục bột tắm nó tan hòa ra hết khắp tất cả cái bồn tắm, để cho khi ông chủ nhà bước vào trong bồn tắm thì là không có chỗ nước nào mà không có thấm nhuần cái bột tắm. Thì chúng ta cũng phải vậy, chúng ta thực tập như thế nào để cho cái hỷ và cái lạc do cái sự xa lìa sinh ra nó thấm vào từng cái thớ thịt, từng cái tế bào cơ thể ta. Và ngồi như vậy là ngồi trong an lạc, trong hạnh phúc. Đó là sự nuôi dưỡng thân. Thì cái tụng bạn 1 không có cái đoạn này, tụng bạn 2 có cái đoạn này. Lại nữa, các vị khất sĩ quán thân như thân, nhờ xa lìa nếp sống ngũ dục mà niềm hỷ lạc được phát sinh và thấm nhuần đầy dẫy trong châu thân. Trong thân thể này, niềm hỷ lạc do sự xa lìa ngũ dục mà phát sinh ấy không chỗ nào là không phổ biến. Như một người tắm hầu, sau khi bỏ bột tắm vào chậu, nhồi bột tắm ấy vào nước, cho đến khi bột tắm không có chỗ nào là không thấm nhuần chất nước. Vì khất sĩ cảm thấy niềm vui do sự xa lìa ngũ dục mà phát sinh đầy dẫy trong châu thân của mình, không chỗ nào là không thấm nhuần. Như thế,
vì khắc sĩ quán thân như thân, bên trong cũng như bên ngoài, biết lập chánh niệm nơi thân, có biết, có thấy, có sáng, có đạt, đó gọi là quán thân nơi thân. Thì cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc, và thầy tu là phải biết nuôi dưỡng mình bằng cái đó. Chứ đừng có đợi khi mà lưu lạc ra cuộc đời bị những cái oán tật của năm dục nó cắt, nó xẻo, nó làm tình làm tội, rồi khi đó mới biết rằng ồ, ngày xưa ở trong đó vậy mà khỏe quá. Ở bên Đài Loan á, các sư chú người nào cũng phải đi quân dịch hết. Và vì vậy cho nên trong cái thời gian quân dịch đó, thì các sư chú, có nhiều sư chú ra đời theo, ra đời luôn. Bên Đài Loan á, có nhiều baby măng rồi baby năn lắm. Là khi mà một người mẹ hay là cha mẹ muốn đi tu á, thì tuy rằng có 3-4 đứa con nhỏ, nhưng mà xin tới chùa rồi mình được xuất gia, rồi mấy đứa con cũng được thành baby măng, baby năn hết, rất là dễ thương. Nhưng mà con gái không có phải đi quân dịch, vì vậy cho nên cái số lượng các sư cô đông hơn các sư chú nhiều lắm. Và các sư chú đến tuổi đi quân dịch là phải đi ra, rồi lần đầu tiên họ thấy sống ở ngoài đời sao mà tự do quá chừng, muốn ăn gì ăn, muốn làm gì làm. Và trong cái thời gian mà ông sống tại chùa thì nó kỷ luật quá đi, thành ra lần đầu tiên như là chim sổ lồng đó, và đi theo những cái bọn khác ở ngoài đời. Và có những sư chú sau cái thời gian quân dịch là ra đời luôn để đi theo. Nhưng mà trong số đó sau khi đã nếm cái mùi ngũ dục rồi á, thì nhớ lại ngày xưa tuy ở trong chùa mấy cái kỷ luật như vậy, nhưng mà cái tâm mình, cái thân mình sao mà nó thanh tịnh, nó an lạc quá. Và những người đó quyết định dứt bỏ để trở về chùa để tu lại. Và những người đó tu rất vững và tu đến trọn đời mà rất thành công. Còn những người kia khi mà ta đã bị những cái móc nó quấn vào rồi đó, sợi dây nó kéo vào rồi, vung vẫy không được nữa, vì vậy cho nên trở về chùa không được nữa. Dầu cho có nghĩ tới cái chuyện là ngày xưa ở chùa sao mà cái thân và cái tâm mình nó nhẹ nhàng như vậy, cũng có thể trở về chùa được, là tại vì đã đưa cổ cho nó móc vào rồi. Cái móc sắt ở ngoài khối ngũ dục nó đã móc lại rồi. Thành ra ví dụ như đi quân dịch 100 sư chú thì có thể trở về được 30 sư chú, còn 70 sư chú là đi luôn, không phải là không có thấy được cái giá trị, cái hạnh phúc, cái an lạc ở trong chùa, nhưng mà tại vì trở về không có được nữa, tại vì bị những cái móc sắt trong cuộc đời nó dằn lại, nó kéo lại trong cuộc đời. Và chúng ta biết rằng 30% mà trở về chùa mà tu thì tu rất vững, là tại vì biết rằng cái ngũ dục ngoài đời nó như thế nào rồi. Về định sinh hỷ lạc thì kinh có đưa ra hình ảnh rất đẹp, là trên một cái miền núi đó, nước nó phun ra, nó thành ra một cái hồ, và nước trong, nước mát, làm cho mình cảm thấy nhẹ nhàng, thư thái, an lạc, hạnh phúc, được bơi tắm ở trong cái chiếc hồ đó. Lại nữa, các vị khất sĩ quán thân như thân, thấy niềm hoan hỷ do định phát sinh, định sinh hỷ lạc thấm nhuần đầy dẫy trong châu thân mình. Trong thân thể ấy, niềm hoan hỷ do định phát sinh không chỗ nào mà không phổ biến, như một dòng suối trong núi, trong sạch, không ô nhiễm, chảy ra đầy dẫy khắp cả bốn mặt. Những nơi nào không có nẻo để nước chảy thì nước của dòng suối ấy lại từ dưới đất phun lên, thấm nhuần núi non, không chỗ nào là nước không chảy đến. Tức là cả một cái vùng núi xanh tươi là nó do nước ở dưới đất nó phun lên.
và nước ở những dòng suối nó tụ lại. Thì cái thân thể của mình cũng vậy, cái thân thể của mình trong khi mình thực tập thiền đó, thì thân thể đó đã nuôi dưỡng được bằng cái an lạc, cái hạnh phúc của định sinh, của định lực mà sinh ra. Thành ra ly nó đem lại an lạc rồi, mà định cũng đem lại rất nhiều. Mà mình là người tu thì mình phải rút cái hạnh phúc từ ly, và mình phải rút cái hạnh phúc từ định. Thứ ba là ly hỷ diệu lạc. Ở đây cũng có một cái lạc, cái chữ lạc, nhưng chữ lạc này nó đặc biệt lắm, nó gọi là diệu lạc. Cái hạnh phúc này làm cái thứ hạnh phúc nó phơi phới, nó tính cách tâm linh, chứ không phải là những cái hạnh phúc thường. Ví dụ như khi mà mình ăn cơm với lại chúng, mình thấy ngon, mình thấy vui, thì cái hạnh phúc đó là hạnh phúc thật. Nó không có cái tính cách, nó không có cái độc tố ở trong đó. Hạnh phúc đó là hạnh phúc lành, không có cái độc tố trong đó. Nhưng mà nó chưa phải là cái hạnh phúc tâm linh cao vút, và gọi là diệu lạc. Diệu lạc này là the wonderful joy, the spiritual joy. Mà khi mà mình lìa được cái niềm vui kia, thì cái hạnh phúc đó mới là sâu sắc và mầu nhiệm. Thường thường chúng ta có phân biệt hai cái gọi là hỷ và lạc. Chúng ta thường không có biết rõ cái nội dung của những cái chữ này ở trong kinh. Chữ hỷ này nó là priti, còn chữ lạc này nó là sukha. Cái hỷ này là cái sự vui mừng, cái sự vui mừng. Và trong cái sự vui mừng nó có một cái sự, nó có cái tính chất kích thích, excitement. Nó chưa hẳn là lạc, nó mới là hỷ thôi. Ví dụ như là mình đang đi trong bãi sa mạc, khát cháy, nóng cháy, đang khổ như vậy, mà tự nhiên thấy có một hồ nước, thì biết rằng mình sắp được uống nước rồi, thì cái đó gọi là hỷ. Chưa được uống nước, nhưng mà đã có niềm vui rồi, cái đó gọi là priti. Đây là cái ví dụ ở trong kinh đưa ra. Và khi mà mình đã tới hồ nước rồi, mình quỳ xuống trên bờ hồ, mình vốc nước và mình bắt đầu uống, thì lúc đó là lạc, gọi là sukha. Thì vậy cho nên trong cái priti, trong cái hỷ, nó còn có chất động của cái excitement. Còn khi mà có lạc rồi thì là cái excitement nó không còn. Thành ra trong lạc nó có cái sự bình an nhiều hơn là hỷ. Mà Tây phương ở bên Mỹ, nhất là ở bên Mỹ, thì người ta hay lầm cái hỷ với cái lạc. And so excited, cái đó chưa phải là hạnh phúc. Cái đó là trông chờ một cái hạnh phúc ở trong tương lai mà thôi. Nó có đưa tới năng lượng cho mình thật, nhưng mà chưa thật sự là lạc. Và khi mà mình tới lạc rồi thì cái hỷ nó từ từ nó đi xuống. Và khi mà cái excitement đó, cái sự kích thích đó nó hoàn toàn lắng lại rồi, không còn nữa, thì bắt đầu mình mới tiếp xúc được, mới kinh nghiệm được cái gọi là diệu lạc.
Thành ra ly hỷ tức là vượt thoát cái sự kích thích đó, vượt thoát cái expectation đó, vượt thoát cái excitement đó. Và bây giờ cái niềm an lạc của mình nó rất là đầm, rất là vững, không phải là những cái niềm hỷ lạc nhất thời. Trong đó còn có cái sự kích thích và còn có sự sợ hãi, không biết là ngày mai còn được như vậy hay không. Và cái ví dụ ở đây là cái ví dụ một hồ sen. Từ buồng, từ chiếc buồng nó có những cái cọng sen đi lên, nó có những cái lá sen, nó có những cái ngó sen, nó có những cái bông sen búp, nó có những cái bông sen nở hàng ngàn cái, nhưng mà trong cái nào nó cũng có chất nước trong đó. Tại vì sen mà không có nước thì làm sao mà sống được. Vì vậy cho nên trong mỗi cọng sen đều có thấm nhuần cái chất nước. Thì cơ thể của mình cũng vậy. Cơ thể của mình từ tai, mắt, mũi, họng, toàn thân này chỗ nào cũng thấm nhuần cái gọi là diệu lạc. Diệu lạc hết, gọi là ly hỷ diệu lạc. Lại nữa các vị khách sĩ quán thân như thân, thấy niềm hoan lạc phát sinh do sự vắng mặt của hoan hỷ được thấm nhuần đầy dẫy trong tự thân. Trong thân thể của vị khách sĩ này không có chỗ nào là niềm an lạc ấy không thấm nhuần đầy dẫy, như các loài sen xanh, sen hồng, sen đỏ, sen trắng sinh ra từ trong nước, lớn lên từ trong nước, từ trong đáy nước. Rễ sen, ngó sen, lá sen, hoa sen đều thấm nhuần chất nước, không có chỗ nào là nước không thấm nhuần. Như thế niềm lạc phát sinh từ sự vắng mặt của hỷ thấm nhuần vào toàn thân của vị khách sĩ, không nơi nào mà niềm hoan lạc ấy không phổ biến. Cái làng mai của mình nó giống như là một cái oasis, trong đó nó có bóng mát, nó có những cái lùm cây, có những bóng mát, có những dòng suối. Oasis tức là một cái vùng tươi mát, có cây, có suối ở trong sa mạc. Và những người họ ở sa mạc lâu ngày đó, họ tới thì họ thấy rất hạnh phúc. Tại vì họ được ngồi dưới những cái cây có bóng mát, họ được uống nước vào trong những cái dòng suối trong. Nhưng mà có thể những người ở trong cái oasis đó thì không có hạnh phúc như vậy. Mà đôi khi muốn chạy ra ngoài kia, muốn chạy ra ngoài nắng, muốn chạy ra ngoài sa mạc, là tại vì thất niệm, tại vì quên rằng ở ngoài kia cái chỗ tranh đấu cho 5 cái đối tượng của thèm khát ngũ dục đó, thiên hà đau khổ vô cùng, thiên hà giết nhau, thiên hà đè nén nhau, thiên hà làm tình làm tội nhau, giận hờn nhau. Và vì vậy cho nên khi mà mình ở trong cái chốn an tịnh, mình ở trong cái chỗ đáng lý mình hưởng được cái vui của nhất thiền, của nhị thiền, của tam thiền, mà mình không có biết nuôi dưỡng cái thân của mình và cái tâm của mình bằng những cái hỷ và những cái lạc đó thì rất uổng. Cho nên lâu lâu đi ra ngoài để mà tiếp xúc với những cái khổ đau của bên ngoài thì mình mới thấy được rằng là mình có may mắn, có những cái điều kiện hạnh phúc ngay trong hiện tại. Và Đức Thế Tôn có dạy là mình phải làm thế nào để mỗi ngày có thể tự nuôi dưỡng mình bằng cái hỷ, cái lạc và cái diệu lạc. Mình phải thực tập và mình phải tổ chức để tăng thân cùng thực tập, làm thế nào mỗi ngày đều có niềm vui hết, đều có nuôi dưỡng cho mình bởi cái niềm vui đó hết. Chúng ta hãy tưởng tượng có một cái dòng sông và có người liệng xuống dòng sông một hòn sỏi. Ta liệng xuống cái dòng sông đó một hòn sỏi, và hòn sỏi tới đây thì nó hết cái đà rồi và nó bắt đầu nó rơi xuống. Dòng sỏi nó rơi xuống thì nó không có cần phải
tranh đấu gì hết, nó không cần phải cố gắng gì hết, nó tự cho phép nó chìm xuống mà thôi, không có cố gắng nào cả. Effortless này. Và khi mà cái hòn sỏi nó để cho nó rơi xuống dưới đáy dòng sông thì, thì là nó đi theo một con đường mà mình có thể gọi là con đường ngắn nhất, nó không cần phải tranh đấu để đi xuống dòng sông, nó tự để cho nó rơi xuống dòng sông. Và khi nó rơi xuống dưới đáy dòng sông rồi thì nó có cái sự nghỉ ngơi, nó không có cần phải du hành ở trong không gian như trước nữa. Thì khi mà chúng ta ngồi thiền hay là làm thiền bốn thứ cũng vậy, chúng ta không có cần cố gắng, không có cần tranh đấu, không có cần lao động gì hết. Chúng ta phải cho phép cái cơ thể của chúng ta nó tự động, nó chìm xuống cái chỗ nghỉ ngơi, và cho phép cái cơ thể đó được thấm nhuần cái sự mát mẻ của ly sinh, của định sinh và của diệu lạc. Chúng ta biết rằng cơ thể của chúng ta nó có khả năng tự trị liệu lấy những cái chứng bệnh của nó. Điều này rất rõ là khi mà chúng ta bị đứt tay thì chúng ta chỉ cần rửa cho sạch cái vết thương đó, thì nội trong 24 giờ đồng hồ hay là 48 giờ đồng hồ thì vết thương nó lành. Cái cơ thể của ta nó có khả năng trị liệu. Nếu ta có đau phổi, đau tim, đau gan, hay là cùng lắm là đau những chứng bệnh như là ung thư, mà sở dĩ ta không có làm được đó, là tại vì ta không có cho phép cái cơ thể của ta nghỉ ngơi. Chúng ta chữa chạy quá trời, chúng ta làm đủ thứ, và nhất là chúng ta lo lắng, thì chúng ta không có yên được. Chúng ta phải có niềm tin nơi cơ thể. Nếu chúng ta cho phép cái cơ thể của ta nó nghỉ ngơi, nó không làm gì hết, nó có cái cơ hội để nghỉ ngơi, thì tự động cơ thể đó nó sẽ biết cách nó chữa trị những cái đau nhức ở trong tự thân của nó. Người ta nói rằng, các nhà nghiên cứu về thú vật, họ nói rằng là khi những con thú ở trong rừng bị thương, những con thú đó nó tìm một cái chỗ vắng và nó nằm xuống, nó nằm yên như vậy trong nhiều ngày, nó không có tiếc đến cái chuyện đi ăn, đi kiếm mồi, tại vì nó biết rằng muốn lành đó, thì nằm xuống và không làm gì hết, đó là phương pháp hay nhất. Nó không có lo lắng rằng nó sẽ không có chất bổ, không có thức ăn. Và cái trí tuệ của cái loài vật truyền xuống từ nhiều thế hệ cho nó biết rằng không cần ăn, chỉ cần nghỉ ngơi thôi là cơ thể có thể tự hàn gắn những vết thương của nó được. Và sau khi nằm 3 ngày, 5 ngày, 7 ngày, 10 ngày, nó lành, con thú nó đứng dậy. Tại vì con thú làm gì có nhà thương, có bác sĩ, có y tá. Chúng ta đã không làm được, và chúng ta không có khả năng nằm yên. Chúng ta lo lắng quá mức, chúng ta nói không có ăn chắc là chết quá, không có chất bổ, chết quá. Chúng ta lo ăn, mà ăn vô cơ thể nó lại mệt hơn nữa. Và chúng ta đi làm việc rồi chúng ta nghĩ rằng mùa hè chúng ta phải đi nghỉ ngơi, nhưng mà cái thời gian mà chúng ta ra biển hay lên núi, chúng ta lại còn làm mệt cái cơ thể hơn là khi mà chúng ta không có ra biển hay là lên núi nữa. Chúng ta không có biết cái phương pháp nghỉ ngơi, chúng ta không có khả năng để cho thân thể chúng ta nghỉ ngơi. Và vì vậy cho nên cái sự trị liệu trong cơ thể nó được thực hiện rất khó. Cho nên cái phương pháp
của kinh Quán Niệm Hơi Thở là an tịnh thân hành. An tịnh thân hành tức là để cho cơ thể nó nghỉ ngơi. Chúng ta phải làm giống như là cái hòn sỏi, khi mà rơi xuống lòng xong rồi thì là buông hết để cho tự động nó rơi xuống. Nó rơi xuống bằng con đường ngắn nhất và cuối cùng nó nằm ở dưới lòng sông. Và lúc đó tất cả những cái dòng nước nó đi ngang qua, nó không có động tới được cái hạt sỏi, nó cuốn theo hạt sỏi. Thì chúng ta cũng vậy, những cái mà đang đi qua đời sống hàng ngày của chúng ta, ta thấy cái này, ta nghe cái này, nó mới cuốn ta đi được, tại vì ta đang nằm nghỉ. Ta không có để cho những cái kích thích, những cái excitement tới, nó làm chúng ta nhốm dậy. Ta nhốm dậy tức là ta buông bỏ sự nghỉ ngơi. Mà phương pháp của Đức Thế Tôn rất rõ là phải sử dụng hơi thở. Thở vào tôi làm cho thân hành của tôi trở nên an tịnh, thở ra tôi làm cho thân hành của tôi trở nên an tịnh. Trong khi chúng ta đi thiền hành chậm chậm, trong khi chúng ta nằm trong tư thế buông thư, chúng ta phải thực tập nghỉ ngơi. Và nghỉ ngơi với cái hơi thở có ý thức. Tại vì cái ông thầy thuốc hay nhất trên đời là hơi thở, nhất là hơi thở có ý thức. Nó restore được, nó khôi phục lại được cái sự an tịnh và cái sức khỏe của chúng ta. Ai là những nhà trị liệu giỏi? Những người đó phải khai thác kinh Quán Niệm Hơi Thở, những người đó phải khai thác kinh niệm xứ để giúp cho cái xã hội ngày hôm nay biết cái nghệ thuật và cái phương pháp nghỉ ngơi. Tại vì xã hội ngày hôm nay họ không có khả năng nghỉ ngơi,